Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở những diễn biến mới nhất trong tin nghịch, Vương Lâm vừa tới Thiên Vận Tông đã gặp không ít rắc rối. Điều này cũng bởi cái tên sư huynh Triệu Tinh Sát không ngừng ra tay gây khó cho anh ấy. Tuy nhiên, tại Thiên Vận Tông, Vương Lâm lại không chỉ có một kẻ thù, sau mấy tên sư huynh, Vương Lâm còn phải đối đầu với trùm cuối, đó chính là Thiên Vạn Tử. Thế nhưng, trong Thiên Vận Tông vẫn còn có người tốt, đến chính Vương Lâm cũng không ngờ rằng Bạch Vi, kẻ nhìn qua chẳng phân biệt được nam hay nữ, mới chính là chìa khóa giúp hắn lật đổ Thiên Vận Tử. Như trong nguyên tắc, vào một đêm trăng thanh gió mát, khi Vương Lâm vừa đến Thiên Vận Tinh chưa lâu, Bạch Vi từng mập mờ nhắc nhở hắn rằng Thiên Vận Tử không phải người tốt. Lúc đầu, Vương Lâm không mấy bận tâm vì vị sư phụ này đối xử với hắn rất tốt, lão chẳng những không truy cứu việc hắn đại náo Thiên Vận Tông, thậm chí còn truyền dạy cho hắn tiên thuật trung phẩm sát lục tinh quyết. Giờ khắc đó, anh ấy đã gạt bỏ hết những nghi hoặc từ khi tiến vào Thiên Vận Tông, thay vào đó, Vương Lâm đã một lòng một dạ với Thiên Vận Tử. Anh ấy tự nhủ, chỉ cần Thiên Vận Tử không phụ mình thì bản thân tuyệt đối sẽ không nghi ngờ. Thế nhưng sau khi ở lại Thiên Vận Tinh lâu hơn, với bản tính đa nghi sẵn có, anh ấy dần phát hiện một sự thật đáng sợ, dường như tất cả tu sĩ của tử hệ đều cố tình áp chế tu vi của mình. Ví dụ như tứ sư tỷ Triệu Mộng Hân, cô ta rõ ràng đã đạt đến anh biến hậu kỳ, hoàn toàn có thể tiến vào cảnh giới vấn đỉnh. Tuy nhiên, cô ta lại gieo vào thân thể mình 5 phong ấn. Còn Bạch Vi, hắn cũng tự áp chế để bản thân dừng lại ở anh biến trung kỳ. Phát hiện ra điểm này, Vương Lâm càng trở nên cảnh giác. Thế nhưng, dù anh ấy có gặng hỏi thế nào cũng không nhận được lời giải thích rõ ràng, suốt cuộc chỉ nhận được lời gợi ý mập mờ của Bạch Vi. Theo lời của tên kia, đệ tử của tử hệ nếu như đột phá vấn đỉnh thì sẽ gặp chuyện kinh khủng. Khi đó Vương Lâm đã đạt anh biến hậu kỳ, muốn sống sót bước vào vấn đỉnh, anh ấy buộc phải rời Thiên Vận Tinh đến vùng đất yêu linh để lịch luyện. Chỉ trong vài năm ngắn ngủi, hắn đã tu luyện sát lục tiên quyết ra 300.000 luồng khí xám, mỗi luồng là do hạ sát mà thành. Nếu có thể luyện đến 1 triệu luồng khí xám, phòng ngự của bản thân sẽ đủ sức chống lại uy lực tự bạo của cường giả bước thứ 2. Nhưng trong quá trình đó, tâm trí và tính cách của Vương Lâm ngày càng khó kiểm soát. Khi anh ấy tu đến 500.000 luồng khí xám, Vương Lâm chợt phát hiện trong tiên quyết này lại ẩn chứa một đạo ấn ký bí mật. Nếu thật sự tu đủ 1 triệu luồng khí xám, Thiên Vận Tử có thể dễ dàng nuốt chửng hắn. Nhận ra điều này, Vương Lâm không khỏi lạnh sống lưng mà lập tức bỏ đi. Tiếp theo, anh ấy trốn qua một thông đạo thần bí ở yêu linh chi địa, từ đó chạy sang La Thiên Tinh Vực. Đến đây, anh ấy cứ ngỡ đã thoát khỏi tầm với của Thiên Vận Tử, nhưng không ngờ tất cả vẫn nằm trong tính toán của đối phương. Ở La Thiên Tinh Vực, Vương Lâm lấy tên giả Hứa Mộc làm đủ chuyện ác, được người đời gọi là Ma Đạo Tử. 200 năm sau, Vương Lâm đã đến hậu kỳ Khuy Niết, nhưng lúc đó Thiên Vận Tử thì đã ở đỉnh cao Toái Niết. Đúng lúc La Thiên Tinh Vực và Khôn Hư Tinh Vực bùng nổ đại chiến, Vương Lâm thân là sứ giả của Lôi Tiên Điện, anh ấy buộc phải đại diện La Thiên Tinh Vực đi chinh phạt quê hương mình. Thực ra, Vương Lâm chẳng ra sức chiến đấu, anh ấy còn lén quay về Chu Tước Tinh và tình cờ gặp Đại Đầu Đồng Tử muốn hủy diệt nơi này. Rất may, Vương Lâm ra tay kịp lúc, chỉ 3 quyền đã đánh bại đối phương, khiến tất cả tu sĩ trên Chu Tước Tinh kinh ngạc, đặc biệt là Vân Tước Tử, nay đã là vấn đỉnh hậu kỳ. Lão không ngờ được, tên tiểu tử hóa thần năm xưa mình chỉ dạy vài câu, nay đã trở thành nhân vật mình cũng phải ngước nhìn. Vì muốn bảo vệ Chu Tước Tinh, Vương Lâm để lại một con rối Khuy Niết, sau đó đến Thiên Vận Tinh. Vì yêu linh chi địa sắp mở ra, anh ấy phải vào cứu Chu Giật đang bị phong ấn. Điều này khiến Vương Lâm khó tránh khỏi việc đối mặt với Thiên Vận Tử. Dù là bên ngoài mặt chưa trở mặt, nhưng cả hai đều hiểu rõ quan hệ thầy trò đã biến thành thế cờ sinh tử. Khi trở lại Thiên Vận Tinh, Vương Lâm từ Bạch Vi biết thêm rằng thần thông của Thiên Vận Tử quỷ dị đến cực điểm, mệnh danh vạn năm chưa từng sai một bước, cho dù là ai cũng không thoát khỏi bàn cờ của hắn. Lúc này khi gặp lại, Bạch Vi đã càng thêm âm nhu. Tuy nhiên với người này, mặc dù Vương Lâm không thích, thế nhưng anh ấy cũng không hề chán ghét Bạch Vi, bởi năm xưa chính nhờ y nhắc nhở, anh ấy mới tránh khỏi kết cục bi thảm như Tôn Vân. Thì ra, Thiên Vận Tử bồi dưỡng đệ tử thiên tài chỉ để chờ họ đột phá vấn đỉnh, sau đó nuốt chửng, tìm cơ hội bước sang cảnh giới thứ 3 mà thôi. Hơn nữa, ý cảnh sinh tử của Vương Lâm lại gần với đạo nhất nên hắn mới được Thiên Vận Tử đặc biệt ưu ái. Hiểu ra chân tướng, Vương Lâm bắt đầu bày mưu quyết tâm khiến Thiên Vận Tử sai sót một lần. Như vậy, đạo của hắn mới có thể lấn át đạo của đối phương. Vương Lâm cũng không ngờ chính Bạch Vi lại đứng ra đồng hành, hắn mang theo quyết tâm, nguyện hy sinh tính mạng để giúp Vương Lâm phá cục, và cũng không ai biết. Thì ra, Bạch Vi vốn có một người em gái, cả hai sinh ra đúng ngày đại dương ngàn năm có một. Em gái hắn bị dương khí nghiền nát, chỉ còn lại một tia tàn hồn rồi hòa nhập vào thân thể Bạch Vi, biến y từ nam tử cứng cỏi thành dạng nửa nam nửa nữ. Tưởng là trò đùa số phận, ai ngờ tất cả cũng nằm trong bàn cờ được sắp đặt của Thiên Vận Tử. Lão chỉ chờ hai huynh muội hoàn toàn dung hợp, lão sẽ tự mình nuốt lấy tia trí dương kia. Trong mắt Thiên Vận Tử, Bạch Vi chỉ là con kiến, nhưng y không ngờ con kiến ấy lại sẵn sàng hy sinh trước. Hắn rút tia trí dương khỏi cơ thể và tặng cho Vương Lâm. Khoảnh khắc ấy, Vương Lâm chấn động, anh ấy hiểu có lẽ Thiên Vận Tử chắc chắn đã tính trước, chính mình sẽ không dám nhận tia trí dương này. Nếu nhận thì đồng nghĩa sẽ trực tiếp đối đầu và lập tức bỏ mạng tại chỗ. Nếu không nhận, chính mình sẽ bỏ lỡ cơ hội duy nhất để Thiên Vận Tử tính sai, từ đó vĩnh viễn không thoát khỏi bàn cờ của hắn. Trong lúc Vương Lâm do dự, Bạch Vi hấp hối liền quát lớn nói: "Ngươi là nghịch tu, ngay cả thiên đạo cũng phải tránh ngươi 3 phần, huống hồ một tên Thiên Vận Tử có gì mà sợ?"
Tiếng gào ấy làm Vương Lâm bừng tỉnh. Đúng, chính mình là nghịch tu, sao phải cúi đầu trước số mệnh? Nghĩ vậy, mắt hắn lóe sáng quả quyết nhận lấy tia chí dương kia. Ngay tức khắc, trên bầu trời hiện ra một ngón tay khổng lồ, từ từ ấn xuống hai người, đó chính là thần thông do Thiên Vận Tử tự sáng tạo, nhất chỉ xuyên thiên vận, một đòn này ẩn chứa toàn bộ uy năng đỉnh cao của bước thứ hai. Với tu vi nhỏ bé khuy niết, cho dù Vương Lâm trốn trong Thiên Nghịch Châu cũng khó thoát, nhưng vào thời khắc then chốt, Thiên Nghịch Châu hấp thụ tia chí dương, liền thoát thai hoán cốt, nó bộc phát ra hai luồng bản nguyên thượng cổ, không chỉ phá tan một chỉ của Thiên Vận Tử mà nó còn khiến lão trọng thương, đây là lần đầu tiên trong vạn năm Thiên Vận Tử tính sai. Từ đây, đạo tâm của hắn xuất hiện vết nứt, thậm chí lão bắt đầu hoài nghi, chẳng lẽ còn có một người chơi cờ mạnh hơn đang ẩn sau màn điều khiển tất cả. Đáng tiếc, lão già nhưng vẫn là non, từ khi Vương Lâm tới Thiên Vận Tông, anh ấy đã quan sát và đề phòng tất cả, toàn bộ kế hoạch của Thiên Vận Tử đã nằm trong tay Vương Lâm. Thế nhưng, trong hành trình lập bàn cờ ấy, Bạch Vi cũng giúp Vương Lâm không ít đúng không các bạn? Video đến đây là hết, xin chào và hẹn gặp lại!